là một đôi 402 nhá. 402 QVZL đời 2018, 85 kW vòng tua 3000. Con này thì máy gần như mới luôn nhá. Nguyên zin hết. Lốc rồi. Quá đẹp. Này anh em về chạy thuyền là hợp lý nhá, chạy thuyền chạy xe cũng được, khá mỗi phần của xả này thôi. Xả thì nếu mà chạy xe nó quay xuống như bên này. Nào nổ đi. Quá dẻo. Đét luôn. Làm cho nó đây. Qua nổ luôn con này nhá. Con này thì hình thức nó không được đẹp như con này đâu. Thì giá tiền nó sẽ dưới một tí. Hai con nó chênh nhau tầm 5 triệu nhưng con này vẫn zin nhá. Đây là con thứ hai nhá. Này cũng đời 2018 tháng 8. Ra đi. Cá tôm. Ra. Quá im. Tắt đây.